Bonjour madame, bonjour mademoiselle, bonjour monsieur. Bonjour, chers amis. Bonjour Anne-Marie. Bonjour Tienne. Comment ça va? Moi, ça va bien. Et toi? Ça va. Excuse-moi, quelle heure est-il? Il est 9 heures. Oh, qu'est-ce que tu as là? Tu as une nouvelle montre? Oui, c'est beau, hein? Tu sais, tu peux acheter ça au puce. Au puce? Au puce, bien sûr. Je peux aller avec toi si tu veux. Bonne idée. Allons au puce. Allons-y. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi chợ giời với Vincent, Françoise, Pierre và Isabelle. Bonjour Pierre. Bonjour Vincent. Bonjour Vincent. Bonjour Pierre. Qu'est-ce qu'on fait? On va marcher au puce, D'accord. Tại một số cửa ô vào Paris có mở các chợ giời, đặc biệt là chợ Clignancourt ở phía bắc thành phố. On prend la direction La Courneuve, on change à Gare de l'Est et on prend la direction Porte de Clignancourt. Un carnet, s'il vous plaît. Merci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. 1, 2, 3 et 4. Direction La Courneuve. Gare de l'Est. On change ici. Direction Porte de Clignancourt. Ah, il pleut. Tu as un parapluie? Oui, j'ai un parapluie. Faut aller au puce, s'il vous plaît, madame. Vous allez tout droit et après la grande place, vous prenez la première rue à gauche et ensuite la deuxième rue à droite et c'est tout droit. Merci, madame. Oui, c'est ça. Tout droit. Après la grande place, la première rue à gauche. Et ensuite, la deuxième rue à droite. Passez en face. Première à gauche. La rue à droite. Ở đây, bạn có thể tìm mua mọi thứ đồ dùng cần thiết, hầu hết là đồ cũ. Quần áo, giày dép, đồ kim khí, đồ cổ. Và bạn có thể mà cả theo ý muốn. Madame, elle vaut combien cette glace? 100 francs. C'est cher. Oh oui, mais elle est belle. Oui, elle est belle, mais c'est cher. C'est pour offrir? Non, c'est pour moi. Mais c'est cher. Oh, 80, ça va? Tu as combien?
20, 30 et 40. 40. On dit 50. Et 10, 60. Et 10, 70. 70, mais c'est 80. Il manque 10 francs. Non, 70, ça va. Vous faites une bonne affaire, là. Merci. Merci à vous. Au revoir. Au revoir. Merci, au revoir. Il est 2 heures. On va à la foire du trône? Oui. Le métro est à droite. Hội chợ Ngai Vàng ở khu rừng Vincennes, phía tây nam Paris, là nơi thu hút nhiều thanh niên, thiếu niên với các trò chơi giải trí bằng điện tử, các loại đu quay. On mange quelque chose? Oui, des saucisses avec des frites. Qu'est-ce que vous prenez? 4 saucisses avec des frites, s'il vous plaît. J'ai soif. Qu'est-ce que vous buvez? Pour moi, un jus de fruits. Et pour toi? Pour moi aussi, un jus de fruits. Et pour toi? Pour moi, un verre d'eau. Et pour toi? Pour moi aussi, un verre d'eau. Alors, 2 verres d'eau, 2 jus de fruits, 4 saucisses frites. Saucisses frites, 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite. 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Quatre saucisses frites, 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite. 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Bon appétit. Un verre d'eau pour Isabelle. Pour toi, Vincent, un jus de fruits. Pour Pierre, un verre d'eau. Et pour moi, un jus de fruits. Le 4. Zéro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. J'ai perdu. Je joue encore. Pas moi. Le 4. 9, 10, 0, 1, 2, 3, 4. J'ai gagné. Vous avez gagné un lot d'une valeur de 30 francs. Merci. Và cuối cùng François đã trúng xổ số. Một chiếc gương trị giá 30 quan, y hệt như chiếc gương cô đã mua với giá 70 quan ở chợ dở. Trước hết, chúng ta học đại từ ông. Ông là đại từ không xác định, pronom indéfini, nhưng được dùng như một đại từ nhân xưng ở ngôi thứ ba, số ít, với nghĩa là người ta.
Ví dụ để nói, ở đây người ta làm việc từ 8 giờ đến 12 giờ. Ici, on travaille de 8 heures à 12 heures. Ici, on travaille de 8 heures à 12 heures. Tuy nhiên, trong sinh hoạt giữa những người thân quen với nhau, đại từ ông hay được dùng thay cho đại từ nous với nghĩa là chúng ta. Ví dụ, với cùng một câu, chúng ta đi tàu điện ngầm, ta có thể nói bằng hai cách. Nous prenons le métro. On prend le métro. On prend le métro. On prend la direction La Courneuve, on change à Gare de l'Est et on prend la direction Porte de Clignancourt. « 5h10. Il est tard. On rentre? Encore un verre? Bây giờ, chúng ta cùng nhau học cách hỏi và chỉ dẫn đường như thế nào. Ví dụ, để hỏi đường đi ra ga, chúng ta có nhiều cách hỏi khác nhau như sau. Pour aller à la gare, s'il vous plaît. Pour aller à la gare, s'il vous plaît. La gare, s'il vous plaît. La gare, s'il vous plaît. Où est la gare, s'il vous plaît? Où est la gare, s'il vous plaît? Theo sơ đồ sau đây, để chỉ dẫn đường, ta có thể nói: hiện nay, các bạn đang ở đây. Vous êtes ici. Vous êtes ici. Để đi tới ga, các bạn hãy đi như sau. Bạn đi thẳng. Tới ngã tư thứ hai thì rẽ trái. Vous allez tout droit. Au deuxième feu rouge, vous tournez à gauche. Vous allez tout droit. Au deuxième feu rouge, vous tournez à gauche. Sau đó, bạn rẽ vào phố đầu tiên bên phải. Après, vous prenez la première rue à droite. Après, vous prenez la première rue à droite. Nhà ga ở bên trái bạn, cạnh bưu điện, đối diện với quán cà phê Normandie. La gare est à votre gauche, près de la poste, en face du café Normandie. La gare est à votre gauche, près de la poste, en face du café Normandie. Allons ensemble au marché aux puces. Pour aller aux puces, s'il vous plaît, madame. Vous allez tout droit, et après la grande place, vous prenez la première rue à gauche, et ensuite la deuxième rue à droite, et c'est tout droit. Merci, madame. Oui, c'est ça. Tout droit. Après la grande place, la première rue à gauche. Et ensuite, la deuxième rue à droite. Vous allez tout droit. Après la grande place, c'est la première rue à gauche. Ensuite, vous prenez la deuxième rue à droite. À gauche, à droite, à gauche, à droite, tout droit. Chúng ta đã biết khi giới từ A đi với các quán từ le,
la hoặc l phẩy thì trở thành các quán từ kết hợp o, a la, a, l phẩy. Khi đi với quán từ lê, quán từ xác định số nhiều, thì dưới từ a kết hợp với quán từ lê thành o. X ở đây là chỉ số nhiều. Ví dụ: Je vais au puce. Je vais au puce. Le réceptionniste donne des timbres aux clients. Le réceptionniste donne des timbres aux clients. Trong hai ví dụ này, chúng ta thấy O là kết hợp của A và giới từ lê. Nhưng trong tiếng Pháp, người ta không nói je vais à les puces, mà aller kết hợp thành O. Do vậy, người ta nói je vais aux puces. Mời các bạn ôn lại số đếm từ 1 đến 10. Nous allons apprendre à compter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 et 4. Và bây giờ, chúng ta sẽ học số đếm ở hàng chục, từ 10 đến 90. Đồng thời, chúng ta sẽ làm quen với các loại tiền phát hành ở Pháp. Et maintenant, nous allons apprendre les dizaines. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Madame, elle vaut combien cette glace? 100 francs. C'est cher. Tu as combien? 40 francs. 10, 20, 30 et 40. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Chúng ta thấy rằng riêng đối với hai số 70 và 90 có điều đặc biệt. Lẽ ra phải nói như ở Bỉ hoặc ở Thụy Sĩ, 70 là 70 và 90 là 90. Thì ở Pháp, người ta lại nói 70 và 90. Chúng ta đã biết các động từ có đuôi ở dạng nguyên thể kết thúc bằng e, er là các động từ thuộc nhóm 1, trừ động từ aller, và có cách chia theo quy tắc như nhau. Còn đối với một loạt các động từ mà chúng ta đã học như avoir, être, faire, devoir, vouloir, prendre, boire, vân vân, là các động từ thuộc nhóm 3. Các động từ thuộc nhóm này không chia theo quy tắc, mà bắt buộc chúng ta phải ghi nhớ cách chia của từng động từ. Sau đây, chúng tôi xin giới thiệu cách chia của hai động từ prendre và boire ở thì hiện tại của indicatif. Verbe prendre. Je prends. Tu prends. Il ou elle prend. Nous prenons. Vous prenez.
Il ou elle prennent. Verbe boire. Je bois. Tu bois. Il ou elle boit. Nous buvons. Vous buvez. Il ou elle boivent. Bonjour Pierre. Bonjour Vincent. Bonjour Vincent. Bonjour Pierre. Qu'est-ce qu'on fait? On va marcher au puce? D'accord. On prend la direction La Courneuve, on change à Gare de l'Est et on prend la direction Porte de Clignancourt. Un carnet, s'il vous plaît. Merci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. 1, 2, 3 et 4. Direction La Courneuve. Gare de l'Est. On change ici. Direction Porte de Clignancourt. Ah, il pleut. Tu as un parapluie? Oui, j'ai un parapluie. Faut aller au puce, s'il vous plaît, madame. Vous allez tout droit et après la grande place, vous prenez la première rue à gauche et ensuite la deuxième rue à droite et c'est tout droit. Merci, madame. Oui, c'est ça. Tout droit. Après la grande place, la première rue à gauche. Et ensuite, la deuxième rue à droite. Passez en face. Première à gauche. La rue à droite. Madame, elle vaut combien cette glace? 100 francs. C'est cher. Oh oui, mais elle est belle. Oui, elle est belle, mais c'est cher. C'est pour offrir? Non, c'est pour moi. Mais c'est cher. 80, ça va? Tu as combien? « 40 francs. 10, 20, 30 et 40.
40. Et 10, 50. Et 10, 60. Et 10, 70. 70, mais c'est 80. Il manque 10 francs. Non, 70, ça va. Vous faites une bonne affaire, là. Merci. Merci à vous. Au revoir. Oui, Au revoir. merci, au revoir. Il est 2 heures. On va à la Foire du Trône? Oui. Le métro est à droite. J'ai faim. On mange quelque chose? Oui. Des saucisses avec des frites. Qu'est-ce que vous prenez? 4 saucisses avec des frites, s'il vous plaît. J'ai soif. Qu'est-ce que vous buvez? Pour moi, un jus de fruits. Et pour toi? Pour moi aussi, un jus de fruits. Et pour toi? Pour moi, un verre d'eau. Et pour toi? Pour moi aussi, un verre d'eau. Alors, 2 verres d'eau, 2 jus de fruits, 4 saucisses frites. Saucisses frites, 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite, une saucisse frite. 2 jus de fruits, 2 verres d'eau. Bon appétit. Un verre d'eau pour Isabelle. Pour toi, Vincent, un jus de fruits. Pour Pierre, un verre d'eau. Et pour moi, un jus de fruits. Le 3. Le 4. J'ai perdu. Je joue encore. Non, pas moi. Le 4. 9, 10, 0, 1, 2, 3, 4. J'ai gagné. Vous avez gagné un lot d'une valeur de 30 francs. Merci. Mời các bạn cùng trả lời các câu hỏi sau về nội dung bộ phim vừa xem. Vrai ou faux? 1. Ils prennent le métro. 2. Françoise achète des saucisses. 3. Ils vont à la foire du trône.
4. Il ne joue pas à la loterie. Répondez. Où est-ce qu'ils vont? Ils vont aux puces. Qu'est-ce qu'ils prennent pour aller aux puces? Ils prennent le métro. Qu'est-ce que Françoise gagne? Elle gagne un miroir. Các bạn biết rằng đọc nối vần và đọc luyến âm là các hiện tượng thường gặp trong tiếng Pháp. Khi có hai từ đi cạnh nhau, từ đứng trước kết thúc bằng một phụ âm và từ đứng sau bắt đầu bằng một nguyên âm hoặc bằng chữ H câm. Tuy nhiên, chúng ta cần phân biệt hai trường hợp đọc luyến âm và đọc nối vần như thế nào. Khi phụ âm cuối của từ đứng trước được đọc, ví dụ R và L trong các từ leur, il, seul, thì chúng được đọc gắn với nguyên âm của từ đứng sau. Ta gọi đó là hiện tượng đọc luyến âm. Ví dụ Leur avion. Il est seul avec Françoise. Trái lại, khi phụ âm của từ đứng trước là một phụ âm câm, không được đọc. Ví dụ như các từ S, T, Z trong các từ le, tu, che mà nối với nguyên âm của từ đứng sau, thì đó được gọi là hiện tượng nối vần. Ví dụ như Les avions. Les avions. Tout est bien, tout est bien. Chez elle, chez elle. trong nối vần, chúng ta chú ý có một số thay đổi về cách đọc của các phụ âm S, D và F. Phụ âm S được đọc là Z. Ví dụ Les hôtels. Des écoles. phụ âm D được đọc là T. Ví dụ Un grand avion. Quand est-ce? và phụ âm F được đọc là V. Ví dụ Il est 9 heures. khi đặt câu hỏi theo cách đảo chủ ngữ, nếu chủ ngữ là đại từ nhân xưng ngôi thứ ba số ít, il và l, và nếu động từ chia không kết thúc bằng t hoặc d, thì phải thêm t ở giữa động từ và chủ ngữ, có gạch ngang ở giữa. Ví dụ Cherche-t-il la gare? Cherche-t-il la gare? Où va-t-elle? Où va-t-elle? Ra đời từ năm 1900, hệ thống tàu điện ngầm Paris hiện nay dài 199 km, gồm 15 tuyến đường khác nhau với 366 nhà ga. Ngoài ra, còn có 3 tuyến tàu hỏa tốc hành A, B, C từ vùng Paris đi ra ngoại ô và ngược lại.
Để đi tàu điện ngầm, bạn mua vé tàu tại ga, vé lẻ, vé tuần hoặc vé tháng. Vé của bạn có giá trị sử dụng trong nội thành Paris, vùng 1 và vùng 2. Nếu ra các vùng ngoại ô xa hơn, bạn phải mua với giá khác. Un carnet, s'il vous plaît. Merci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Để tìm hướng đi, bạn có thể tham khảo trên bản đồ tàu điện trong nhà ga hoặc trên máy chỉ dẫn đường tự động ngoài phố. Nếu tại ga bạn đi không có tuyến tàu đưa thẳng bạn tới ga cần xuống, bạn phải tìm ga chuyển tàu để đi tiếp. Tại nhà ga có các bảng chỉ dẫn nhiều hướng đi khác nhau và tên của từng nhà ga trên từng tuyến đường để bạn theo dõi kẻo lạc. Để xuống bến đi tàu, bạn cho vé vào máy kiểm soát theo từ trường. Nếu là vé đã dùng rồi, bạn không thể đẩy trục quay chắn đường để vào bến được. Bạn vào ke chờ tàu đến. Trung bình, cứ 1 phút 35 giây lại có một chuyến tàu chạy. Và nên nhớ là bạn luôn giữ vé trên người. Nếu không, khi bị kiểm tra, bạn sẽ phải chịu phạt với số tiền gấp 20 lần giá vé đấy. Voilà, c'est fini. Merci d'avoir été avec nous. Au revoir, à la semaine prochaine.